Ngọc Nhi xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 6 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Mỹ, Trung đang khoét sâu những mâu thuẫn gay gắt, kéo theo hàng loạt các quốc gia ở khu vực không khỏi căng thẳng. Mới đây, Trung Quốc lớn tiếng chỉ trích Ngoại trưởng Mỹ vì tưởng niệm sự kiện Thiên An Môn. Mỹ, Trung tố nhau che giấu nguồn gốc Covid-19. Nếu Washington muốn điều tra phòng thí nghiệm Vũ Hán, thì Bắc Kinh cũng kêu gọi chuyên gia đến thăm cơ sở sinh hóa Frodetrick. Từ châu Đại Dương, vì sao Úc liên tục tuyên chiến với Trung Quốc? Tàu Trung Quốc áp sát Senkaku 112 ngày liên tiếp, gây sức ép tối đa với Nhật. Mặt khác, Bắc Kinh còn nổi cơn thịnh nộ khi Nhật Bản chuyển vaccine cho Đài Loan. Trong khi đó, mối quan hệ Mỹ-Nga cũng không có tiến triển đáng kể. Tổng thống Putin khẳng định Mỹ luôn muốn kiềm hãm Nga. Và đáng báo động là chiến đấu cờ Mỹ-Nga liên tục chạm mặt ở biên giới. Liệu chuyện này có thể gây ra những sự cố ngoài ý muốn? Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế của FBNC ngay sau đây. Bắc Kinh hôm 4 tháng 6 chỉ trích vấn đề nhân quyền của Mỹ, kêu gọi Washington nên tự soi gương và kiểm điểm chính mình sau khi Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken nói sẽ tưởng niệm các nạn nhân trong vụ đàn áp Thiên An Môn năm 1989, đồng thời ủng hộ cho các nhà hoạt động nhân quyền ở Trung Quốc. Cụ thể, phát ngôn viên Uông Văn Bân của Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng Mỹ hãy đối diện với những vấn đề nhân quyền nghiêm trọng của chính mình. Ông Uông đưa ra cáo buộc Mỹ đã có nhiều hành vi ngược đãi quyền con người, từ vấn đề các bộ tộc thiểu số đến cách đối đãi với hàng vạn người di cư ở biên giới. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng xét trên những hành động vi phạm nhân quyền không thể chối cãi của mình, Mỹ lấy tư cách gì giáo giảng cho người khác. Theo hãng tin AFP, giới trẻ Trung Quốc giờ đây không có liên hệ trực tiếp với sự kiện Thiên An Môn 32 năm trước, cũng như Bắc Kinh đã ra sức ngăn chặn các buổi tưởng niệm, bắt bớ nhà hoạt động xã hội và gỡ bỏ các buổi livestream có liên quan vì những lý do kỹ thuật. Người dùng mạng xã hội WeChat và Weibo bị ngăn chặn dùng biểu tượng emoji ngọn nến vào hôm thứ Sáu, đồng thời không thể tìm kiếm từ khóa 64 chỉ về ngày 4 tháng 6 năm 1989. Ngày diễn ra thảm kịch tàn khốc ở quảng trường Thiên An Môn khiến hàng trăm, thậm chí hàng ngàn người tử vong tùy theo các nguồn số liệu khác nhau. Sự kiện thắp nến tưởng niệm với quy mô khổng lồ vốn được tổ chức trong hơn 30 năm qua ở đặc khu hành chính Hồng Kông. Tuy nhiên năm nay, cảnh sát đã giải tán đám đông và bắt giữ một người tham gia tưởng niệm vào ngày 4 tháng 6. Cách đây 32 năm, quân đội Trung Quốc được huy động để chấm dứt các cuộc biểu tình do sinh viên khởi xướng tại quảng trường Thiên An Môn. Theo CNN, cuộc biểu tình kéo dài trong 6 tuần, có lúc thu hút tới 1,2 triệu người đổ về Thiên An Môn vào ngày 19 tháng 5 năm 1989 và lan rộng khắp các thành phố, đại học ở Trung Quốc. Người biểu tình không hài lòng về tình trạng lạm phát, tiền lương, nhà ở đã kêu gọi sự tự do và dân chủ lớn hơn. Phát biểu tại đối thoại Shangri-La ở Singapore năm 2019, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa lần đầu tiên tuyên bố biểu tình ở Thiên An Môn 30 năm trước là bất ổn chính trị mà chính quyền trung ương cần dập tắt. Đó là chính sách đúng đắn. Ông nhấn mạnh thêm rằng sự phát triển của Trung Quốc từ năm 1989 cho thấy hành động của chính phủ là hợp lý. Tiếp tục căng thẳng Mỹ-Trung liên quan đến nguồn gốc Covid-19. Mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân tuyên bố Washington nên mời tổ chức WHO đến nước Mỹ để điều tra về khởi nguồn của virus. Đồng thời, Hoa Kỳ phải đưa ra lý giải phù hợp về 200 phòng thí nghiệm sinh học của nước này, bao gồm cơ sở Fort Detrick. Tuyên bố của ông Uông có thể xem là màn đáp trả trực diện sau khi tiến sĩ Anthony Fauci, cố vấn y tế của Tổng thống Mỹ Joe Biden, đề nghị Trung Quốc công bố bệnh án của 6 thợ mỏ năm 2016 và 3 chuyên gia Viện Virus học Vũ Hán năm 2019. Bởi chúng có thể trả lời những câu hỏi quan trọng về nguồn gốc Covid-19. Những người này bị ốm sau khi tới thăm hang rời ở tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Ông Fauci nói, tôi muốn xem bệnh án của 3 người được cho là mắc bệnh năm 2019. Họ có thực sự mắc bệnh không? Nếu có, đó là bệnh gì? Những thợ mỏ mắc bệnh nhiều năm trước cũng vậy. Bệnh án của họ cho biết điều gì? Hoàn toàn có thể hình dung được nguồn gốc của SARS-CoV-2 tại hang động đó. Sau đó, virus lan truyền tự nhiên hoặc đi qua con đường phòng thí nghiệm. Trước áp lực gần đây từ Mỹ, Anh và các chuyên gia quốc tế về khả năng SARS-CoV-2 lọt từ Viện Virus học Vũ Hán, thì Trung Quốc lại cố gắng chuyển chủ đề và yêu cầu Mỹ cho phép chuyên gia đến điều tra Fort Detrick, phòng thí nghiệm sinh hóa của quân đội ở bang Maryland. Các quan chức Trung Quốc nhiều lần tuyên bố virus có thể lọt ra từ Fort Detrick dù không đưa ra bất kỳ bằng chứng nào. Tiến sĩ Fauci và các đồng nghiệp nhấn mạnh, từ những ngày đầu bùng phát dịch cũng đã xuất hiện nhen nhóm giả thiết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Thông tin này được hé lộ qua 3.000 trang email trao đổi của ông Fauci mà hàng loạt đài báo Mỹ đã truy cập được thông qua đạo luật tự do thông tin. Các email cho thấy, ban đầu ông Fauci tin rằng rất ít khả năng virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm. Tuy nhiên,
vị chuyên gia dần thay đổi quan điểm của mình. Vụ việc càng được thêm dầu vào lửa sau khi các cơ quan tình báo Mỹ cho biết đang tích cực điều tra khả năng virus sổng chuồng ở Vũ Hán. Tổng thống Biden vào tuần trước cũng ra lệnh cho các cơ quan tình báo Mỹ trong 3 tháng phải báo cáo liệu virus có nguồn gốc từ động vật hay là do sự cố phòng thí nghiệm. Hàng loạt động thái đầy thách thức của Úc đối với Trung Quốc tiếp tục gia tăng kể từ khi Covid-19 bùng phát trên toàn cầu vào năm ngoái, đến nỗi làm lu mờ những lời chỉ trích đanh thép từ đối thủ nặng ký nhất của Trung Quốc là Mỹ. Giới phân tích cho rằng có lý do để Canberra tiếp tục chính sách chống Trung Quốc như vậy là vì Liên minh Bảo thủ Tự do Quốc gia cầm quyền của Thủ tướng Scott Morrison coi đó là tấm vé chiến thắng của họ trong cuộc bầu cử liên bang dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 5 năm sau. Tờ South China Morning Post dẫn lời chuyên gia nhận định, công thức thành công của những chính trị gia Úc này là sự kết hợp giữa các chính sách cứng rắn về vấn đề biên giới và an ninh quốc gia với việc khoét sâu những nghi ngại về Trung Quốc cũng như tâm lý bài ngoại giữa người dân Úc. Cụ thể, cựu đại sứ Colin Heseltine nói rằng Đảng Liên minh Tự do ở Úc luôn muốn làm nổi bật mình là đảng mạnh nhất trong việc quản lý kinh tế và vấn đề an ninh quốc gia. Vì vậy, những điểm trên chính là quân bài chính trị họ muốn sử dụng trong khoảng thời gian này. Nếu nhận thấy có mối đe dọa an ninh quốc gia, ví dụ các thách thức mạnh mẽ từ Trung Quốc, liên minh đảng này sẽ muốn chứng tỏ mình là người mạnh mẽ nhất. Ông Colin Heseltine nói rằng, nhiều người Úc bây giờ đã có cái nhìn rất tiêu cực về Trung Quốc và đồng tình với cách tiếp cận của chính phủ trong bối cảnh đất nước tỷ dân luôn được giới truyền thông mô tả là kẻ cậy quyền thế, chuyên bắt nạt các nước khác. Do đó, dẫn đến nhiều chính sách chống Trung Quốc của chính phủ, mặc dù thường phải trả giá bằng thiệt hại kinh tế. Hải cảnh Trung Quốc vừa thiết lập kỷ lục áp sát quần đảo tranh chấp Senkaku trên biển Hoa Đông suốt 112 ngày liên tiếp, tính đến ngày 4 tháng 6. Thông tin do Hải cảnh Nhật Bản vừa công bố. Theo đó, Tokyo tố cáo Bắc Kinh đã liên tiếp đi vào khu vực tiếp giáp Senkaku từ giữa tháng 2, vượt qua kỷ lục trước đó là 111 ngày từ tháng 4 đến tháng 8 năm ngoái. Ngoài ra, Trung Quốc cũng xâm phạm lãnh hải Nhật Bản 4 ngày vào tháng 4 và 5 ngày vào tháng 5. Các vụ tàu hải cảnh Trung Quốc tiếp cận tàu cá Nhật cũng gia tăng. Hôm 29 tháng 5, 4 tàu chính phủ Trung Quốc đã áp sát 3 tàu cá Nhật Bản, buộc tuần duyên Nhật phải can thiệp, đảm bảo an toàn cho các ngư dân. Bên cạnh đó, các tàu chiến của Hải quân Trung Quốc cũng được phát hiện ở các khu vực quanh vùng biển Nhật Bản. Vào tháng 4, tàu sân bay Liêu Ninh đã có đến 2 lần đi qua đảo Okinawa và đảo Miyako của Nhật. Nói về các hoạt động quân sự ngang nhiên của Trung Quốc, giáo sư Rumi Oyama tại Đại học Waseda ở Tokyo nhận định, Trung Quốc đang tập trung vào các vấn đề chủ quyền để thể hiện sức mạnh. Họ đang tăng cường hoạt động gần quần đảo Senkaku để kiểm soát lực lượng Nhật Bản. Trong khi đó, ông Masafumi Inda, học giả tại Viện Nghiên cứu Quốc phòng Quốc gia Nhật Bản cho biết, các tàu hải cảnh Trung Quốc đã được trang bị vũ khí mạnh hơn trước và lực lượng phòng vệ Nhật Bản cần được triển khai để đối phó thay vì chỉ có một đội tuần duyên. Vào cuối tháng 1, Trung Quốc đã ban hành luật hải cảnh mới cho phép hải cảnh nước này nổ súng đối với tàu nước ngoài. Các chuyên gia nhận định hành động của Trung Quốc có thể dẫn đến leo thang quân sự giữa lực lượng của hai bên Nhật Trung. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi cho biết, chúng tôi sẽ thực hiện tất cả các biện pháp có thể để giám sát và thu thập thông tin tình báo một cách thận trọng. Ông Kishi khẳng định hành động ngang ngược của các tàu Trung Quốc là không thể chấp nhận được. Ngoài ra, Nhật Bản còn đặt mục tiêu hợp tác chặt chẽ với Mỹ và châu Âu nhằm thúc giục Trung Quốc kiềm chế các hoạt động của mình. Trong hội nghị thượng đỉnh G7 sắp tới, lãnh đạo các quốc gia sẽ thảo luận về mối đe dọa của Trung Quốc ở Biển Đông cũng như Biển Hoa Đông nhằm tìm kiếm cơ chế đa phương để giải quyết vấn đề. Trung Quốc hôm 4 tháng 6 chỉ trích Đài Loan vì nhận được hơn 1 triệu liều vaccine AstraZeneca do Nhật Bản hỗ trợ. Động thái này làm gia tăng căng thẳng giữa Bắc Kinh với hòn đảo tự trị, kéo theo Nhật Bản và Mỹ nhập cuộc vì ủng hộ cho Đài Loan. Bắc Kinh cáo buộc chính quyền của bà Thái Anh Văn đã từ chối nhận vaccine từ Trung Quốc và nói đó là hành vi gây hại. Thông báo của Trung Quốc cho rằng chính quyền do Đảng Dân Tiến lãnh đạo đã chặn đứng nguồn hỗ trợ vaccine từ đại lục cho người dân ở hòn đảo. Tuy nhiên, Hội đồng các vấn đề đại lục MAC của Đài Loan trong tuần qua khẳng định Bắc Kinh đã liên tục phá hoại nỗ lực mua vaccine của hòn đảo. MAC cho rằng Trung Quốc đã luôn tác động vào bên thứ ba để thao túng kế hoạch mua vaccine của Đài Loan và điều đó cho thấy bộ mặt thật của Trung Quốc. Lãnh đạo Thái Anh Văn cũng tố cáo Trung Quốc nhúng tay chặn đứng thương vụ mua vaccine của hãng dược Đức BioNTech. Về vụ việc này, Trung Quốc bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng chưa từng cản trở Đài Loan tiếp nhận vaccine. Mặt khác, Trung Quốc cũng chỉ trích chính phủ của Thủ tướng Yoshihide Suga đã lợi dụng việc cung cấp vaccine cho Đài Loan như một công cụ phục vụ cho mục đích chính trị ích kỷ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân tuyên bố, tôi nhận thấy Nhật Bản còn khó đảm bảo nguồn cung vaccine cho người dân trong nước. Giữa hoàn cảnh đó, việc chính phủ Nhật viện trợ vaccine cho khu vực Đài Loan thuộc Trung Quốc không thể nào tránh được sự nghi ngờ từ truyền thông và công chúng Đài Loan. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một phần lãnh thổ và tuyên bố sẽ dùng vũ lực để sáp nhập nếu cần thiết.
Đáp lại, Đài Bắc đã tuyên bố sẵn sàng chống trả đến ngày cuối cùng để bảo vệ chủ quyền và cách sống của hơn 23 triệu người dân. Trong khi đó, Nhật Bản gần đây ra tuyên bố chung với Hoa Kỳ và Hàn Quốc, bày tỏ quan ngại về sức ép gia tăng của Trung Quốc đối với hòn đảo tự trị. Tokyo cũng thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ Đài Bắc trên nhiều phương diện, bất chấp những cơn thịnh nộ từ Bắc Kinh. Hãng tin CNA hôm 5 tháng 6 dẫn lời lãnh đạo y tế Chen Shih-chung cho biết, Đài Loan đang đàm phán với các công ty Mỹ về việc sản xuất vaccine COVID-19 của họ, sau các cuộc đàm phán tương tự với một số doanh nghiệp ở châu Âu. Giống nhiều nơi trên thế giới, Đài Loan đã cố gắng đẩy nhanh chương trình tiêm chủng của mình sau khi số ca nhiễm SARS-CoV-2 tăng đột biến trong nước, nhưng kế hoạch này đã bị cản trở bởi tình trạng thiếu hụt nguồn cung vaccine toàn cầu. Trả lời phóng viên, ông Chen nói rằng trước đây họ đã từng đàm phán với các công ty châu Âu về việc sản xuất vaccine theo giấy phép của họ, nhưng ông không nêu tên cụ thể là công ty nào. Và việc đàm phán với các doanh nghiệp của Mỹ mới chỉ bắt đầu trong thời gian gần đây. Đài Loan đã đặt hàng khoảng 5 triệu liều vaccine Moderna của Mỹ, trong đó đã nhận 150.000 liều. Ngoài ra, quốc đảo còn đặt 10 triệu liều vaccine AstraZeneca của Anh, Thụy Điển. Hãng tin CNA cho biết Đài Loan cũng đang đàm phán với BioNTech. Hiện có khoảng 3% trong số 23,5 triệu người Đài Loan đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine, khiến Trung Quốc nổi giận. Nhật Bản hôm thứ Sáu ngày 4 tháng 6 đã tặng Đài Loan 1,24 triệu liều vaccine COVID-19 AstraZeneca. Cũng liên quan đến Đài Loan, hãng tin Reuters mới đây thông báo 3 thượng nghị sĩ Mỹ sẽ đến thăm Đài Loan vào Chủ nhật ngày 6 tháng 6 để thảo luận về an ninh và các vấn đề khác, một động thái có thể khiến Trung Quốc tức giận. Cụ thể, Viện Mỹ tại Đài Loan thông báo Tammy Duckworth và Dan Sullivan thuộc Ủy ban Quân vụ Thượng viện và Christopher Kuhn từ Ủy ban Đối ngoại Thượng viện sẽ lên đường đến Đài Loan. Viện cho biết thêm, chuyến đi của họ là một phần trong chuyến thăm lớn hơn đến khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Hãng tin Reuters trích dẫn thông báo nói rằng, phái đoàn gồm các thượng nghị sĩ lưỡng đảng sẽ gặp các lãnh đạo cấp cao Đài Loan để thảo luận về quan hệ Mỹ-Đài Loan, an ninh khu vực và các vấn đề quan trọng khác mà hai bên cùng quan tâm. Được biết, chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh Đài Loan đang đối phó với tình trạng ca COVID-19 tăng đột biến. Malaysia hôm 2 tháng 6 tố cáo quân đội Trung Quốc PLA điều 16 máy bay vận tải áp sát, thậm chí là xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia. Cụ thể, nhóm máy bay Trung Quốc được cho là tiểu sát không phận Malaysia, chỉ cách bờ biển Sarawak của nước này khoảng 60 km. Trạm kiểm soát không lưu Malaysia đưa ra nhiều chỉ thị khi phát hiện hành vi đáng ngờ của phi đội Trung Quốc, tuy nhiên đã bị phi công PLA phớt lờ. Đáp lại, Trung Quốc bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng các máy bay quân sự chỉ thực hiện nhiệm vụ diễn tập thông thường, tuân thủ luật pháp quốc tế. Mặt khác, báo South China Morning Post dẫn nguồn thạo tin từ PLA cho rằng các máy bay vận tải của Trung Quốc được giao nhiệm vụ bay đến Biển Đông nhằm cung cấp các trang thiết bị cần thiết cho binh sĩ đồn trú tại một căn cứ thuộc khu vực. Trung Quốc triển khai binh sĩ đồn trú tại nhiều hòn đảo ở Biển Đông và cần được trang bị thường xuyên, trích lời nguồn tin giấu tên cho biết. Trung Quốc nêu yêu sách chủ quyền đối với 80% Biển Đông thông qua cái gọi là đường chín đoạn phi pháp. Tiến sĩ Colin Kaur, chuyên gia quốc phòng từ Viện Nghiên cứu Quốc tế ASIS thuộc Đại học Công nghệ Nanyang, Singapore cho rằng, bằng cách điều động máy bay quân sự đến gần cụm bãi cạn Luconia ở phía nam Biển Đông mà Malaysia tuyên bố nằm trong vùng đặc quyền kinh tế, Trung Quốc có thể muốn làm nhụt chí các bên tranh chấp khác. Ông Kaur nói thêm với báo South China Morning Post, vụ điều máy bay có thể nhằm phô diễn sức mạnh quân sự mới của Trung Quốc. Vị chuyên gia bày tỏ, dường như Bắc Kinh muốn cho thấy họ đang có ưu thế vượt trội về mặt khí tài quân sự, từ đó tập trung củng cố các yêu sách chủ quyền phi pháp ở khu vực. Ông Kaur dự đoán Bắc Kinh có thể tiếp tục phô diễn sức mạnh quân sự ở Biển Đông, bất chấp quan ngại của các quốc gia láng giềng và nhiều nước khác như Mỹ. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 4 tháng 6 đã chia sẻ những kỳ vọng đối với cuộc họp thượng đỉnh cùng người đồng cấp Mỹ Joe Biden dự kiến diễn ra vào 2 tuần nữa. Ông Putin cho biết, chúng tôi sẽ thảo luận về quan hệ song phương. Tôi nghĩ hai bên sẽ tìm ra cách để giải quyết mâu thuẫn. Hiện giờ, quan hệ hai nước ở mức cực kỳ thấp. Chúng tôi sẽ thảo luận về sự ổn định chiến lược, hướng tới giải quyết những xung đột quốc tế, ngừng chạy đua phát triển vũ khí, cùng chống lại chủ nghĩa cực đoan, chống lại đại dịch và những vấn đề môi trường. Người Nga không có nhiều bất đồng với Mỹ và chỉ có một bất đồng duy nhất, đó là Hoa Kỳ luôn muốn kìm hãm sự phát triển của chúng tôi. Tất cả mọi vấn đề khác đều xoay quanh yếu tố cốt lõi này, chẳng hạn như những ràng buộc về kinh tế và nỗ lực của Mỹ trong việc tác động đến vấn đề nội bộ của chúng tôi. Cuộc gặp thượng đỉnh lần đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo Nga-Mỹ dự kiến sẽ bắt đầu ở Geneva vào ngày 16 tháng 6. Theo Fox News, Nga đã điều chiến đấu cơ giám sát máy bay Mỹ ở vùng biển Barents
thuộc Bắc Băng Dương hôm 4 tháng 6. Bộ Tư lệnh châu Âu của Mỹ đã xác nhận thông tin nói trên, cho biết thêm, các máy bay của chúng tôi thường xuyên giáp mặt với phi đội Nga ở không phận quốc tế. Hầu hết các vụ chạm mặt đều diễn ra an toàn và chuyên nghiệp. Trong sự kiện hôm 4 tháng 6, máy bay tuần tra Poseidon P-8A của Mỹ đã bay sát biên giới Nga. Ngay sau đó, tiêm kích MiG-31 của Nga đã bám sát ở khoảng cách gần cho đến lúc máy bay Hoa Kỳ chuyển hướng rời đi. Chưa rõ vì sao máy bay tuần thám của Mỹ bay sát sườn Nga, tuy nhiên, các vụ việc như vậy đang ngày càng phổ biến. Chỉ huy lực lượng Hoa Kỳ ở Bắc Mỹ cho biết, Nga đã nhiều lần điều máy bay ném bom tiến sát không phận Alaska. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng đưa ra khẳng định tương tự, đó là máy bay ném bom của Mỹ dường như đang muốn dằn mặt Nga với tần suất cao hơn. Các động thái tương tự giữa hai cường quốc Mỹ-Nga cũng diễn ra trên Thái Bình Dương và biển Baltic. Ở một diễn biến khác, vừa qua, một vị quan chức Ukraine đã thẳng thừng tuyên bố rằng Đức và Pháp phải chịu trách nhiệm về việc Crimea bị Nga chiếm đóng. Cụ thể, tại một cuộc họp báo hôm 4 tháng 6, Thư ký Hội đồng An ninh và Quốc phòng Quốc gia NSDC của Ukraine Alexei Danilov cho rằng chính hai quốc gia Đức và Pháp đã chối bỏ kế hoạch hành động để Ukraine và Georgia trở thành thành viên của Tổ chức Quân sự Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Sau đó năm 2008, Georgia bị tấn công. Tiếp theo, bán đảo Crimea bị chiếm đóng. Vậy thử hỏi, Đức và Pháp có phải chịu trách nhiệm hay không? Tôi nghĩ là có. Ông Alexei Danilov nêu quan điểm cho rằng, ngoài các công cụ gây áp lực kinh tế, còn có các công cụ chính trị. Mối quan hệ giữa Moscow và Kiev ngày càng xấu đi kể từ khi Crimea bị sáp nhập vào Nga hồi tháng 3 năm 2014 sau một cuộc trưng cầu dân ý địa phương. Bên cạnh đó, từ lâu, Ukraine luôn coi việc gia nhập NATO là cơ hội để đối phó trước tầm ảnh hưởng lớn của Moscow, nhưng nguyện vọng này luôn vấp phải nhiều trở ngại. Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un mới đây đã xuất hiện lần đầu tiên trước công chúng sau khoảng một tháng vắng bóng. Truyền thông cho biết, ông Kim đã chủ trì hội nghị về cách cải thiện nền kinh tế đất nước. Trong bộ vest hai mặt, Chủ tịch Kim nói đã đến lúc cần thực hiện các biện pháp bổ sung của nhà nước để giải quyết các vấn đề liên quan đến nền kinh tế và đời sống của người dân, theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên đưa tin hôm thứ Bảy ngày 5 tháng 6. Hãng tin còn nói thêm sẽ có một cuộc họp toàn thể của Ban chấp hành Trung ương Đảng được tổ chức vào đầu tháng 6. Ông Kim cũng xem xét việc thực hiện các nhiệm vụ chính sách lớn trong các lĩnh vực khác nhau tại cuộc họp, truyền thông nhà nước cho biết thêm. Nền kinh tế Triều Tiên không có dấu hiệu tăng trưởng trong năm nay, sau cuộc suy thoái tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ, khi nước này tiếp tục vật lộn với đại dịch, các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ và thiếu hụt hoạt động thương mại với Trung Quốc. Lần xuất hiện cuối cùng trước công chúng của ông Kim là vào ngày 6 tháng 5 khi ông chụp một bức ảnh sau buổi họp mặt các gia đình quân nhân, theo NK News. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 6 tháng 6 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào quý vị và hẹn gặp lại!